Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết tử thần Bá Lan được mệnh danh là thiên tài số 1 của nhân loại trong hàng triệu năm, người có thể dễ dàng đánh bại La Phong ở giai đoạn đầu? Thực lực của hắn rốt cuộc mạnh đến đâu và kết cục cuối cùng ra sao hay không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Đầu tiên, Bá Lan được biết đến là một thiên tài đỉnh cao, đến từ một trong 5 vũ trụ quốc hàng đầu, được các cấp cao của công ty vũ trụ giả tưởng như các bất hủ thần linh và vũ trụ tôn giả vinh danh là thiên tài số 1 của nhân loại trong hàng triệu năm. Danh hiệu này đã làm nổi bật thiên phú phi thường của hắn. Biệt danh tử thần của hắn đến từ phong cách tác chiến lạnh lùng vô tình và phương thức tấn công chuẩn xác, chí mạng. Bá Lan có lĩnh ngộ cực sâu về pháp tắc không gian và pháp tắc phong. Trong vũ trụ, pháp tắc không gian là một trong những pháp tắc thượng vị cực kỳ khó tham ngộ. Pháp tắc phong, với tư cách là pháp tắc hạ vị của nó, khi kết hợp với pháp tắc không gian đã mang lại cho Bá Lan sức chiến đấu phi thường. Khi đột phá cấp hành tinh bậc 9, Bá Lan đã nắm vững một bí pháp lớn của pháp tắc không gian là Vạn Tuyến Lưu. Bí pháp này có thể tạo ra hàng trăm huyễn thân trong nháy mắt, thi triển các kỹ năng cao cấp như thuấn di và cắt không gian. Không chỉ thế, thiên phú kinh khủng này khiến các đối thủ cùng cấp chỉ có thể hít khói, đặt nền móng vững chắc cho hình tượng hùng mạnh của Bolan ở giai đoạn đầu. Tiếp theo, trong suốt đại hội thiên tài đỉnh cao, các quan sát viên của công ty vũ trụ giả tưởng như Cửu Kiếm Tôn giả đã không ngớt lời khen ngợi Bá Lan, cho rằng hắn có thể trở thành trụ cột đỉnh cao của nhân loại trong tương lai. Đại hội thiên tài đỉnh cao là một sự kiện lớn quy tụ vô số thiên kiêu cấp hành tinh. Bá Lan với tư cách là hạt giống sáng giá nhất đã thể hiện một sức mạnh không thể ngăn cản từ vòng loại cho đến tận trận chung kết. Trong vòng thí luyện tháp, thành tích của Bá Lan khiến tất cả các thí sinh khác phải hổ thẹn. Đối mặt với 7 huyễn thú, Bá Lan vung kiếm, thi triển phong ảnh kiếm pháp, kiếm quang như gió, dung hợp với sức mạnh kinh khủng của pháp tắc không gian, trong nháy mắt đã có thể hạ sát vô số huyễn thú. Ngay cả La Phong, người đã xông đến tận thí luyện tháp thứ 6, cũng cảm thấy có phần lu mờ trước Bá Lan. Trong trận chung kết, tử thần Bá Lan đối đầu với một thiên tài đỉnh cao khác là Nhung Quân, và đó là một trận nghiền ép đơn phương. Kiếm quang của Bá Lan như lưỡi hái của tử thần, Nhung Quân điên cuồng tấn công nhưng thậm chí không thể chạm vào người hắn. Khi La Phong đối đầu với Bá Lan, hắn đã phải dùng đến cả 3 lá bài tẩy là mạch xung hồn ấn, binh khí niệm lực và can thiệp tinh thần, nhưng tất cả đều bị Bá Lan hóa giải. Cuối cùng, La Phong không còn cách nào khác, đành chấp nhận thất bại. Bá Lan dễ dàng giành vị trí quán quân, thuận lợi tiến vào tầng lớp cốt lõi của vũ trụ giả tưởng là bí cảnh nguyên thủy, nhận được cơ hội tu luyện 30 năm tại Hỗn Độn Thành cùng vô số tài nguyên. Lúc này, thực lực của hắn đã tiệm cận giới chủ sơ kỳ, La Phong chỉ xếp hạng 3 và phải vào bí cảnh Thái Sơ. Lời độc thoại nội tâm của La Phong cũng cho thấy sự khâm phục của anh đối với Bá Lan, thậm chí còn gọi hắn là một ngọn núi không thể vượt qua. Sau khi vào Hỗn Độn Thành, Bolan ban đầu vẫn dẫn trước rất xa, nhưng khi lựa chọn con đường tương lai, Bá Lan đã không chút do dự chọn vũ trụ hỗn độn bia, chuẩn bị đồng thời tham ngộ cả pháp tắc thời gian và pháp tắc không gian. Tuy nhiên, đây là tấm hỗn độn bia khó tham ngộ nhất trong 9 tấm bia. Việc dung hợp hai pháp tắc thời không cũng khó như lên trời, ngay cả vũ trụ tôn giả cũng khó có thể tinh thông cả hai. Mặc cho sư phụ đã khuyên can, Bá Lan vẫn vô cùng tự tin, và chính sự lựa chọn này đã khiến tốc độ trưởng thành của hắn ở giai đoạn sau bị chậm lại đáng kể. Ngược lại, La Phong chọn Cửu Vũ Hỗn Độn Bia, tập trung vào thú thần chi đạo và pháp tắc kim, phát huy tối đa ưu thế sở hữu phân thân kim giác cự thú. Cứ thế, La Phong tu hành một cách vững chắc, từng bước thu hẹp khoảng cách với Bá Lan. Sau này trong trận chiến giành tư cách bí cảnh, ngay khi La Phong chuẩn bị đối đầu với Bá Lan thì hắn lại đột ngột mất tích. Cửu Kiếm Tôn giả đã phải ban hành nhiệm vụ cấp tuyệt cảnh với tỷ lệ tử vong 90% để tìm người vào Ma Sơn cứu Bá Lan, và cuối cùng hắn đã được chính La Phong cứu thoát. Ở giai đoạn cuối của truyện, Bá Lan đã từ bỏ việc tu luyện cả hai pháp tắc thời không, tập trung vào không gian chi địa. Hắn đã thành công đột phá trở thành bất hủ thần linh và cuối cùng trở thành một vũ trụ chi chủ. Cuối cùng, hắn vẫn là một thiên tài đỉnh cao có thứ hạng trong nhân loại. Chỉ là, cho dù Bá Lan có tỏa sáng đến đâu, thì so với La Phong, người cuối cùng đã trở thành vũ trụ chân thần với vô số công trạng lẫy lừng vẫn có phần kém sắc hơn rất nhiều. Như vậy, trên đây là một số thông tin về tử thần Bá Lan mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn!